Chào mừng các bạn trở lại với kênh vlog của anh London. Và trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một cái thương hiệu rất là nổi tiếng, đó chính là LV. Ngày xưa mình không biết gọi là gì, chỉ gọi đơn giản là LV. Sau này một bạn nó bảo cho mình thì nó bảo đọc là Louis Vuitton. Louis Vuitton đọc hơi điệu một tí, và 90% bọn Tây đọc cái này sai, cho nên là khi mà các bạn đến cái store của LV thì các bạn cũng không việc gì phải ngại cả, bởi vì cái tiếng Pháp của nó rất là khó đọc. Louis Vuitton. Có thể nói đây là một trong những thương hiệu thành công nhất trong lịch sử ngành thời trang. Hiện tại thì có hai loại túi chính, một loại thì có màu trơn như màu trắng, màu đỏ, màu đen. Thì cái loại đấy khá là dễ mua tại store và không bị giới hạn số lượng. Và cái loại thứ hai là có hoa văn họa tiết, nhìn màu nó như thế này thì bọn mình gọi nó là màu monogram. Cái loại này khá là khó mua tại store, bởi vì nhiều khi cái loại mà mình cần thì nó lại không có tại store, hoặc là bọn mình bị giới hạn số lượng. Ở London ấy, khi mà bọn mình đến cái store LV thì bọn mình luôn phải cầm theo cái hộ chiếu, và một năm thì bọn mình chỉ mua được 2 cái túi monogram thôi. Và trên tay mình hiện tại là một cái ba lô nhìn rất là xinh, mình mới nhận được cái ba lô này thôi. Và quyết định là làm review về LV luôn, bởi vì là chả mấy khi có cái sản phẩm đẹp như thế này để mà làm review. Thì cái ba lô này hiện tại nó có giá trên thị trường là 1.480 bảng, tương đương với 45 triệu tiền Việt Nam, bằng mấy trăm cái ba lô đi học khác, đúng không ạ? Do vậy là trước khi mình mua thì mình phải có những cái hiểu biết nhất định về cái ba lô này. Ngay sau đây thì mình sẽ chỉ cho các bạn những cái kinh nghiệm của bản thân mình để nhận biết được cái ba lô này là thật hay là giả. Khi mà mình cầm cái túi này trên tay ấy, thì cái đầu tiên mình nhìn có lẽ chính là hoa văn. Thì cái hoa văn nó phải cân xứng nhau trên cái túi. Cái đường chính giữa này, các cái điểm tâm của các cái hoa văn nó phải đi thành một đường thẳng nằm ở giữa cái túi. Và hai cái bên mép này, tại những cái điểm cắt ấy, thì nó phải được cắt tương xứng với nhau và cân đối với nhau. Ví dụ như cái mép này và mép này, nhìn cái họa tiết nó phải giống nhau, nó bị cắt giống như nhau. Họa tiết này và họa tiết này nó cũng được cắt giống nhau. Và tại các cái mối nối ấy, thì cái họa tiết nhìn nó cũng giống như là không bị cắt, và người ta cân chỉnh nó rất là cẩn thận, để khi mà mình nhìn từ xa mình cảm giác như các cái họa tiết nó vẫn được giữ nguyên vẹn ở tại các mối nối. Thế còn đối với những cái sản phẩm mà không phải là sản phẩm thật thì tại các mối nối này sẽ bị xê dịch và nó nhìn nó không cân đối nữa. Đấy là đặc điểm nhận dạng. Ngoài ra thì tại cái chỗ này có cái chữ LV này, thì nhìn đối với những cái sản phẩm thật thì nó được dập sâu, chữ nó nhỏ và nó nhìn nó khôn hơn. Thế còn đối với những cái sản phẩm giả thì nhìn chữ nó dập không được sâu, nó đông và nhìn nó hơi bị dại, hoặc là nó không cân đối với nhau. Nhìn nó cái chữ ở giữa này thì nó sẽ bị lệch sang một bên, hoặc là cái đường may nó sẽ không được thẳng mà nó sẽ hơi bị lệch một chút. Thì đây là cái túi này là túi thật, cho nên là nhìn nó rất là cân đối với nhau. Và ngoài ra thì khi mà mình lật ngược túi lại, nhìn từ đằng sau túi thì mình sẽ nhìn thấy một cái đường chỉ. Cái đường chỉ này nó sẽ xuyên qua tâm của tất cả các cái họa tiết đằng sau túi này. Các bạn nhìn này, nó đi qua đúng cái tâm điểm giữa của các họa tiết, nhìn rất là cân đối với nhau. Do vậy là đòi hỏi là cái người thợ ấy, người ta phải có trình độ nhất định người ta mới may được như thế này. Và cái sản phẩm LV là cái sản phẩm bán công nghiệp, tức là một nửa máy một nửa gia công. Do nên là một số cái bộ phận của cái ba lô sẽ được làm gia công bằng tay, và một số bộ phận sẽ làm bằng máy, chứ không phải hoàn toàn là bằng tay tất cả đâu. Đi đến cái phần khóa thì cái khóa của cái ba lô này là cái khóa bóng và nhìn rất là đẹp. Tuy nhiên là cái khóa này thì hiện nay trên thị trường thì mọi người có thể bắt gặp những cái túi fake cũng có chất lượng khóa nhìn tương tự như vậy. Tuy nhiên là về cái kinh nghiệm của mình ấy, thì mình thường hay chạm vào khóa để mình cảm nhận nó. Tức là đối với những cái khóa mà là khóa rẻ tiền ấy thì mình sẽ có cảm giác như có một cái gì đấy hơi sắc nó cứa vào tay. Thế còn cái khóa đắt tiền ấy thì khi mà mình chạm vào cái khóa như thế này thì mình sẽ không có cảm giác như bị đứt tay, mà nó rất khá là mượt. Đấy, ngoài ra thì khi mà mình cầm cái ba lô trên tay thì mình có thể nghe được cái tiếng khi mà mình kéo khóa lại thì rất là êm và chắc chắn như thế này thì nó là hàng thật. Thế còn khi mà mình kéo nó bị mắc hay nó không được nghe êm tai như thế này ấy, thì nó không phải là hàng thật. Đấy là cái cách nhận biết của cá nhân mình.
Ngoài ra ấy, thì các bạn chú ý thêm một cái phần nữa là ở cái mép ở cái mép dây này thì nó làm gia công, cho nên là các cái đoạn nhựa nối cái mép này nó rất là đều, rất là mịn và không bị lồi lõm hoặc là không bị những cái kẽ hở hay là những cái lỗi. Cho nên là khi mà kiểm tra thì các bạn kiểm tra cái mép nhựa này nó phải đều, nó mịn với nhau. Đấy, các bạn nhìn chi tiết cái sản phẩm này thì các bạn sẽ thấy được cái sự đều của nó. Và khi mà các bạn kiểm tra cái đường may ấy ở trên cái quai này thì các cái đường chỉ nó rất là cân đối và nó không bị chìa ra các cái mép hoặc là nó không bị lệch nhau. Nhìn hai bên mép của cái quai nó rất là đều và chắc chắn. Và bây giờ mình sẽ kiểm tra cái phần bên trong của cái ba lô. Thì ở đây mình có thể thấy được là cái ba lô này made in France, tức là nó được sản xuất tại Pháp. Và để mà kiểm chứng cái đấy thì mình sẽ cố gắng tìm cái code ở bên sâu trong cái túi này. Ở đây mình có thể nhìn được cái code của nó là FL3109. Thì cái code FL này nghĩa là sản xuất tại France là chuẩn rồi. Và cái số 3109 nghĩa là gì? Cái số đầu tiên là số 3 và số thứ ba là số 0, tức là số 30 ấy, là thể hiện cho cái tuần sản xuất của cái ba lô này, tức là tuần thứ 30 tương ứng tháng 7. Thế còn số thứ hai và số cuối cùng là số 19 ấy, là tương ứng với cái năm sản xuất của cái ba lô này là năm 2019. Và ngày hôm nay là tháng 2 của 2020, cho nên là nó cũng khá là hợp lý. Tức là cái ba lô này đã được sản xuất 6 tháng trước rồi, 7 tháng trước rồi. Nó cũng khá là hợp lý, cái thời gian hợp lý. Nếu mà mình kiểm tra một cái ba lô mới mua mà nó được sản xuất 3-4 năm trước thì dĩ nhiên là nó không hợp lý rồi. Và cái ba lô này đấy khả năng không phải là ba lô thật. Cái phần cuối cùng để xác nhận xem là cái ba lô này là thật hay giả, đó chính là cái kinh nghiệm của mình, cái cảm giác khi mà mình sờ vào da. Thì khi mà cái ba lô được làm bằng da thật thì cái độ đàn hồi nó sẽ cao hơn và nó mềm mại hơn. Thế còn các cái ba lô mà làm bằng cái chất liệu giả ấy, nó hơi thì mình cảm giác nó hơi bóng một tí và nó hơi cứng hơn so với bình thường. Cảm giác như nó kiểu như hơi nhựa một chút ấy. Đấy, thế còn ba lô xịn thì nhìn nó màu nó sẽ sẫm hơn một chút và nhìn nó khôn hơn rất là nhiều. Thế đó là những cái kinh nghiệm cá nhân của mình để kiểm tra một cái ba lô thật hay ba lô giả. Còn nếu mà các bạn có những cái cách thức hay là những cái kinh nghiệm nào hay hơn thì có thể comment ở dưới cái video của mình. Cái sản phẩm thứ hai mà mình review ngày hôm nay đó là chính là một toilet bag. Cái sản phẩm này thì nó nhìn cũng khá là đáng yêu và giá cả của nó hiện tại là 700 bảng, tương đương với khoảng 20-21 triệu tiền Việt Nam. Và cái này thực chất ra là nó để sử dụng là để những cái đồ dùng cá nhân như là kem hay là kem đánh răng, kem dưỡng da, bàn chải các kiểu ABC. Tuy nhiên là khi mà vào tay người Việt mình ấy, thì nó trở thành một cái sản phẩm rất là đáng yêu. Các bạn gái thường hay là buộc khăn lên trên cái quai này và có thể sử dụng để đi ăn hay đi chơi hay là đi tiệc. Nhìn nó cũng khá là xinh và để được rất là nhiều đồ. Đây mình có thể thử để cái điện thoại vào cho các bạn nhìn này. Đấy, cái túi này nó để được rất là nhiều đồ và đây, và nhìn nó lại xinh. Ngoài ra nó lại còn rẻ nữa. Nó rẻ so với những cái hàng hiệu thôi. Thực ra đối với mình thì 20 triệu nó cũng khá là to rồi và khá là đắt tiền. Các bạn chú ý là đối với cái toilet bag này thì cái khóa của nó là được thiết kế theo kiểu giá cổ, cho nên là khi mà các bạn mua cái túi này từ các cái cửa hàng ấy, thì các bạn cũng đừng thắc mắc đây là hàng giả hay hàng thật, mà nó được thiết kế như vậy. Cho nên là để mà mình đánh giá hàng thật hay hàng giả thì mình cần phải hiểu biết về cái sản phẩm đó và cần trao đổi kinh nghiệm với những cái bạn bán hàng cùng mình. Bởi vì thực ra là bây giờ cái thị trường nó thay đổi rất là nhanh và các sản phẩm mới ra liên tục, cho nên là không bạn nào có thể nói tài được là các bạn ấy biết tất cả các sản phẩm là thật hay giả, mà mình cần phải trải nghiệm và cần phải
học tập và trao đổi hàng ngày. Mình rất là thích cái sản phẩm này và đây cũng một trong những cái best seller trong một thời gian dài. Và cái sản phẩm tiếp theo mình sẽ review ngày hôm nay đó chính là một cái vali LV rất là đẹp. Cái vali này hiện tại ở thị trường UK nó có giá là 1.770 bảng, tương đương với 53 triệu tiền Việt Nam. Rất là đắt tiền đúng không ạ? Đấy, nhưng mà nhìn nó rất là sang chảnh và sang trọng. Thì sau này nếu mà mình có tiền thì mình cũng sẽ tiết kiệm để mua cho mình một cái vali như thế này để đi du lịch sang chảnh. Đặc điểm của cái vali này ấy, thì nó có cái chân này, bánh xe này rất là chắc chắn này, và nó được thiết kế bằng cao su để làm cho cái bánh xe nó đi được êm hơn và tăng độ bền cho bánh xe. Để các bạn có thể cảm nhận được là nó rất là chắc chắn như thế này, chứ nó không lỏng lẻo như mấy cái vali mình mua ngoài chợ. Đấy, ở đây thì mình có thể thấy được là cái vali này nó có một cái khóa này để bảo vệ. Tất nhiên là cái khóa này để cho nó đẹp thôi, chứ còn khi mà đã gặp trộm cắp thì nó khóa rời thì cũng mất. Đây, khóa cốt như thế này mình có thể bảo vệ cho cái vali này tạm thời được. Đấy, để mà mở nó thì mình bật như này này, kêu tách một phát, có hàng xịn, kêu được tách một phát. Bây giờ mình sẽ mở cái vali này xem bên trong nó có cái gì nhá. Bên trong cái này thì bên trong cái vali thì nó có cấu tạo khá là đơn giản. Nó có một ngăn để quần áo này, cái con ngăn này thì là để đồ dùng cá nhân như là kem đánh răng hay là ốp chiếu. Bên này nó có hai ngăn, một ngăn để đồ giấy tờ này, ngăn dưới này thì để những cái thứ quan trọng hơn, có thể là máy tính hay là những cái tài liệu mình cần mang theo để đi công tác. Khóa cũng được làm rất là chắc chắn, nghe rất là êm tai, đúng là tiền nòng đấy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình và hẹn gặp lại trong những video sau.